em no rồi không ăn đâu, tí nữa ca hông cả tuần buổi sáng lúc nào cô cùng nào kề kề bên cô, tối ngủ tại bệnh viện, thời gian còn lại anh đến phòng tập nhiều hơn. Cô cũng khỏe hơn, khiến anh yên lòng, anh đưa em đi dạo được thôi, không khí bình yên. Thật sao hôm nay anh ít nói quá vậy, vì anh muốn ngắm em nhiều hơn, SN chỉ với em thôi. Anh cười xoa đầu cô, hôm nay anh thật sự rất lạ, không giống như những ngày trước, dường như anh ấy muốn giấu chuyện gì đó. Em có muốn ăn gì không? Em mới ăn luôn mà anh quên mất. ANH, em mệt rồi, mình về phòng nha. Được thôi, phòng VIP ở đây chỉ có anh và em. Nói em nghe, có chuyện gì à? Anh không nói câu nào, đặt lên môi cô nụ hôn thật sâu, đôi môi ngọt khiến anh khó cưỡng, càng hôn sâu hơn, dùng lưỡi quấn quýt lấy đôi môi nhỏ bé kia. Cảm nhận cô không thở được, anh đành quyến luyến buông ra. Cô thở gấp, mặt đỏ lên, nhìn cô như vậy anh không khỏi bật cười. Anh yêu em, có chuyện gì? Ngày mai anh phải đi lưu diễn rồi, bao lâu? 2 tuần, khi nào về anh sẽ đến gặp em. Khi nào anh đi? Tối nay anh phải giữ gìn sức khỏe đó, đến đó anh sẽ gọi cho em. Sao giọng anh yếu sự vậy? Anh sẽ nhớ em lắm nếu về, chuẩn bị đi, khi nào qua đó gọi cho em. Anh đi trước, anh sẽ nhớ em nhiều lắm. Anh khẽ nói, hôn lên trán rồi bỏ đi. Không biết anh đã tới đó chưa? Lòng cô có cảm thấy lo lắng, khó chịu, thoải mái cuối cùng cùng Đỗ Trung. Cô không chần chờ bắt máy. Alo, anh đến rồi, anh cố lên nha, nhất định. Em đi ngủ đi, ngày mai anh không thể liên lạc với em rồi. Giọng anh yếu xìu, buồn bã. Cô khẽ cười trấn an anh, không sao, anh phải chăm sóc sức khỏe thật tốt đó. Được rồi, em ngủ đi, ngủ ngon. 3 tuần trôi qua đối với cô chưa bao giờ dài như bây giờ. Cô cũng đã xuất viện 1 tuần trước, nhưng anh không còn gọi, không còn nhắn tin cho cô nữa. Mỗi lần lên sân thượng lại thấy máy bay, ước gì trên máy bay đó có anh nhỉ. Anh ơi, cho em xin chữ ký đi, anh chụp hình với em đi anh. Bỗng nhiên dưới sân trường ồn ào khiến cô khó chịu, nhíu mày, thì ra là Tuấn Khải đang ở dưới. Anh ấy đến đây làm gì nhỉ? Mà khoan, nếu vậy anh ấy cũng đã về rồi. Cô vui mừng chạy xuống dưới, Tuấn Khải thấy cô liền chạy đến, khiến nhiều người chú ý hơn. Anh ấy bệnh rồi, em đến chăm sóc nó giúp anh. Tuấn Khải không đợi cô nói hết câu liền nói, cô nghe như vậy liền chạy đến nhà anh. Vừa đến đã thấy mẹ anh cầm thuốc định đưa lên cho anh. Thấy cô bà liền nói, cũng may là cháu đến đúng lúc, giờ bác và thằng Minh đi công việc một lát có hả mẹ? Dường như bé Minh không hợp tác với bà rồi có. Theo mẹ đi siêu thị, mẹ mua đồ chơi cho con. Cô đợi họ đi liền lập tức đến phòng anh, vì lần trước lúc cô bệnh có lên phòng anh một lần cạch. Vừa mở cửa ra đã thấy chàng trai ốm hẳn đi so với 3 tuần trước. Không suy nghĩ nhiều liền đến cạnh ôm chầm lấy thân thể đang run rẩy, trắng nõn như lửa đốt. Chưa từng khám phá căn nhà này, không biết khăn ở đâu, bèn lục lội khắp nơi. Anh bắt đầu mê sảng, miệng lẩm bẩm gì đó. GC. Anh vội tìm tay cô như đứa trẻ tìm đồ chơi, nắm lấy bàn tay nhỏ bé ấy mỉm cười, em đây. Cô lấy khăn đắp lên trán cô, đừng bỏ anh, xin em sẽ không bỏ anh đâu. Cô lấy khăn đắp lên trán, bỗng nhiên anh cảm thấy lạnh, cơ thể lúc nóng lúc lạnh, ôm lấy anh vào lòng. Cứ thế họ ngủ đến sáng, ánh mặt trời len lỏi chiếu vào qua khung cửa, khiến anh khẽ nhíu mày, cảm nhận cơ thể có phần nặng hơn bình thường, mệt mỏi nhìn xuống người đang ôm chầm lấy mình. Nụ cười bất chợt hiện lên, ánh nắng chiếu thẳng vào khuôn mặt ấy. Anh vội lấy tay che nắng, nhìn cô như ngủ thật ngon, không quan tâm ngoài kia trời có sập xuống vẫn không sao. Anh hai, bé Minh bước vào phòng định nói gì đó, anh lập tức ra hiệu, thấy vậy đành bước ra ngoài, sợ cô sẽ thức giấc nhưng không, cô ấy ôm chặt hơn. Thấy vậy anh khẽ bật cười, khẽ thì thầm vào tai cô, 3 tuần qua anh không có ở đây, em sống tốt không? Cô khẽ vươn vai, bàn tay to lớn của ai kia ôm chặt lấy cơ thể nhỏ bé, định ngủ tiếp nhưng cô bỗng bật dậy, bàn tay nhỏ bé vụng về đặt LM trán đã hạ sốt rồi, vì có em bên cạnh mắt vẫn nhắm, miệng vẫn tiếp tục cười nói. Bàn tay lớn ôm chặt eo mảnh khảnh kia, cô vì vậy mà mất thăng bằng, ngã nhào về phía anh. Bàn tay to lớn đỡ lấy cơ thể nằm gọn trên người mình, anh hôn lên môi không cho cô nói nữa. Chiếc lưỡi tinh quái ngậm mút dây dưa thật lâu, hút hết mọi chất ngọt trong miệng. Cảm nhận được đối phương thiếu oxy đành quyến luyến buông ra, bớt làm càng hớ vì sao bệnh. Cô đẩy anh ra, nghiêm túc hỏi, làm việc quá sức sao không nhắn tin cho em? Cô khẽ đưa tay lên vuốt tóc anh, sợ em lo, anh nghỉ đi, em xuống dưới lấy chút đồ ăn dưới nhà, mẹ anh chuẩn bị nấu đồ ăn. Thế vậy cô liền đến giúp và NI cháo cho anh ăn, cháu đưa thuốc này cho nó đi. Cô không trả lời, cười khẽ đáp lại lời bà nói. Cạch trong căn phòng tràn ngập không khí hạnh phúc, có chàng trai đang xem gì đó trong điện thoại chăm chú không quan tâm đến cô gái vừa bước vào phòng. Thế vậy cô đặt cháo lên bàn nói, anh xem gì mà chăm chú vậy, lười điểm đi chơi, anh ăn đi. Anh không ăn lý do, vậy khi nào mới hết bệnh? Không hết bệnh luôn càng tốt, anh bị điên à? Vì như vậy mỗi ngày anh sẽ thấy em nhiều hơn, ôm em vào lòng. Đoạn nghe anh nói mặt cô đỏ lên, Lạp Từ quay sang nơi khác để anh không thấy.